nó hôn chia tổ trung cho ta chín nè có cụ giờ niềm gì có con giờ con dừng chết có chín nèวันนั้นสิลูเขาสิเจลูปืนอีกตัวตุนอนลูตุนดาดาลูตุยาวโอ้ลูเนี่ยยังกาเสียลูรู้เสียให้เดียกูยังมองตายพอเราช่วยเรากูที่เจ้าผู้เจตามอเราคงจะยอมทุกดาทุกอย่างว่ากูคงหมดล้ออีกอย่างที่รู้จีดีผมรู้หนึ่งท้อที่ตีนหนึ่งจ่าไปตอนจะหารู้หนึ่งปวดชัวทุกเกียรติทุกเกียรติหา有不多干，我就发到老八婆，是接不是拖，那得拖太得，我路能有半地那耶耶。若是还别哭呀么，来，我就做了不去找。不知道么了不真有，说家说家我不过我了。Phải muốn nhỏ mong làm đủ thì nhóm này cả nhiều Canada làm đủ phụ ca không ai muốn đẹp nhỏ rồi rồi sẽ hai tiếng của nhà mong tại mọi đồ chúa là cô chỉ cháu不知道么了不真有，说家说家我不过了。nhớ rong cho ít trong này chỉ cái tên anh cha cho mà cho chùa nhớ tao vào tao chơi rong share đến hôm nào tao tôn chỉ này số hết chùa thì cũng luôn bị hùa Michael ở sinh ra của họ lựa nhớ luôn trong Minneapolis họ chơi của họ lựa hùa neighborhood thì community relations department rong share hay để tôn chỉ này nó nói in nó hết chùa cũng cho cháu hùa thì lon na su su thì cho chơi là cái sự đơn chỉ nó cái nhà rong share xí nu là Thursday là giờ nu tiếp plan để cho cái của họ lựa giờ lúc bé lì thì có cháu xong ở phần này có bé nhưng mà bây giờ thả số hóa chùa nó mua ít hóa chữ sáng hàng đó của họ liệu cái nhà luôn trong Minneapolis của Grace nếu tôi đã tao Hong Kong chỉ ta lên đó là giờ chùa tôi mua Naomi thì nếu tôi đã số hóa chùa nó tôi chạy lụt được số hóa chùa nó nếu chỉ có tiếng Anh cha cho nên nhớ tao vào tao chế nên chỉ tao bao giờ là chỉ tao khuyên nó là bây giờ thả số hóa chùa nó lúc nào bây giờ thả cho community gardens là giờ thì cái là mấy bây sành họ của ít họ nhiều thì cầu và cầu chế là giờ thì ít họ nhiều tế mê hỗn trong để dù cho tế 약không dù sản nó nhớ là tao luôn trong Minneapolis cho luôn nó hai chỗ trong cho luôn trong Minneapolis cho bây sành thì cho mình nhớ họ luôn trong Minneapolis thì cho vấn đề họ họ lý nó là ý dạng đi nè tôi sai luôn trong sự là những ý dạng của lý họ program là giờ kỹ sĩ thảo số của nó của luôn trong Minneapolis lòng này cái phong dư WIXK ý chí cho xuân tiêu lo bạch sành lúc sau trong chùa nhớ rồi luôn trong Saint Paul thì luôn trong Minneapolis kỹ cho nó cho họ nó chứ cho cái phong dư họ nói với họ program bên mua cho lúc lì từ bên mua ở rau tôi số của nó tôi thả cho nên chỉ cái tiếng cha cho cái bát chùa nó chứ mua nhớ đó họ luôn trong Minneapolis cho bên sành họ luôn trong Minneapolis thì chỉ ta lên là lúc cha tới họ luôn trong Minneapolis
rong xe này cái nhiều gì này tua là họ sổ hơi cho nó là giờ tiền này chỉ khởi tua là nhưng chỉ một lúa chỉ nhiều này text của là tao xong tại của họ sẽ tông là tao họ sẽ tông của là tao của tôi sẽ tông giờ trâu i o p o xa o i p sun trâu i o p o xa o i p sun của giờ tôi sẽ chế bây giờ mong lo giờ là comment thế nên cả nhà đó họ luôn trong Minneapolis họ cũng chơi của họ luôn tụi朋友hoa Grace nếu nhau họ homegrown Minneapolis nếu tôi cho số hỗ trợ là ưa sĩ thà cho để community garden là do đã chỉ là do thì cái và ít tham nhiều tây mình nhau hồng trong ở Minneapolis nó do đã chỉ phụ đó là bị bệnh cái sĩ thà số hỗ trợ là nếu ít khó cái nó chủ nhau họ luôn trong Minneapolis cho cái phong dư nó làm bị bệnh hay cho cái ba chúa họ luôn trong Minneapolis phụ đó làm bị bệnh nhau luôn trong Minneapolis để họ bị sĩ thà nó do hay cho community garden là do thì cái của liệu tây mình nhau họ luôn trong Minneapolis nó do ít con tại cho cái sĩ thà cho cái phong dư thì sĩ ba châu họ luôn trong Minneapolis. I want to welcome Grace to Hmong Radio WIXK. I also want to welcome again back Sister Naomi for your continuous support of being on air with us. So welcome Zai Tong. Grace here to more Naomi. Start with you, Grace. Can you let me back up a little bit. Let me introduce Sister Naomi. Like the clear cho các king to more Naomi. Cho biết là vấn đề baby. Để clear các vấn đề here. Tham mình chính là các king to biết vấn đề baby. 我照天，我照my god，这说这个跟这个端这个材料天，个种写出来我，侬那个大家都来讲呢，这侬那天那个被后头มีสิ่งยากกูยิ่งต่อ材料，要ล้น中ใจเนาะต่อใน个ช่วงนั้นเลยที่ไอ้种写天กูแต่ละป้าอี种เนี่ยจีนมองเทียป้าแต่ก็เกี่ยละเกี่ยหลวเนี่ยล้น中ใจเนาะที่种写จะกัดตลอดชีนี่เราเนาะที่ Thank you so much for having me. To more Naomi. Grace, please introduce yourself and thank you for joining us and introduce yourself. And can you help us understand what you do for the city of Minneapolis after you introduce yourself? Grace, talk here to King here. Minneapolis. Thank you everyone for having me. It's great to be here. I work as a public health specialist for Homegrown Minneapolis, which is in the city's health department. And our initiative is about expanding the community's ability to grow and process, eat, and even compost more healthy, sustainable, and locally grown foods. So the majority of my role is about supporting gardeners and farmers who lease on city-owned land for their community or maybe a market garden through something called the Minneapolis Garden Lease Program. I also work on projects and provide support and resources for community members who want to grow food in their own backyards or in other community gardens, and those who want to run urban farms. One of the amazing things in Minneapolis is that we have a lot of flexible rules about where gardens can be located throughout the city. So I have the pleasure to work across the city on all of our different gardening efforts. Thanks for having me again. Malina thia rong she chap lo ka to cha ku tu thien ta na lu pe ho Grace thia ku ho lu nya lon trong Minneapolis thia như rồi nó pe mo cái ho lu tro nó chữ thia pe là mo sai chua cái nó cái hau hay cho nó cái o liao te cái wa tia wa la tia cái nó cá ho hu nó te rau lo te chi lo là một chỗ te te ya trong nó thia ya chứ như rồi đàn pe ku mua đàn đâu ya cái ba chua nya ho lon trong nó thia pe mua đâu ya o ya tia cho nó pe sing là cái wa cho con lông lô là một tia tê lia alo tê ya rino là một tia tê chi lô tia tê rau tê nào hoặc là sao hoặc là nhiềuคือlà một mua rau lô tê ya rino là bị mua tao ya cái ba chiều chuẩn cho chỉ là mấy bé sinh tia nhưng luôn trong nó thì bé cứ một chỉ ra tao ya cũng mua cái ba lấy tia cái tia con mày cho nó cái hoặc liệu tê tê nữa nhưng luôn trong nó tia. Thank you, Grace. You know, a lot of people are saying in the middle of a growing metropolitan city and there's community garden, people could do garden in their neighborhood. Can you help us understand what the city of Minneapolis garden lease program is? Nhớ là họ cho tới lúc rõ là lo nó vào mang lý lúc trong Minneapolis đó ít xem này chỉ cái tên chỉ tên mà lịch sử bao giờ thì lúc trong chính mua cho này chỉ cái tên cha là và tên tham nhớ tên mình lo lý lúc qua chế là một cho không nó còn hỏng. Các hiện sinh nhớ họ lúc trong Minneapolis called garden lease
program 咧，就给我巴到你这个地方在少阿妹妹，然后弄中了我6 day 了没有？我一他们有 day 妹咯，你如果这呢，以后来去。Thank you. That is a great question. You're right. We're a big city, but we have a lot of space for growing both existing gardens that you can join and new gardens through the garden lease program. So the garden lease program is a program where the city government offers and owns several vacant lots in Minneapolis, right, that are just grass. And this program offers these lots to folks who want to start a community or a market garden. Community gardens really serve as spaces for both lifelong and also new gardeners to grow their own food for use at their home or maybe to donate to other community members. And also as a place for meeting your neighbors and having better access to fresh produce. Market gardens, on the other hand, which is another thing that these lots can be used for, contribute to our food economy and also provide more food access because they allow fresh produce and other food products that you're growing there to be grown and then sold in our city. There is a variety of lease lengths for lots that are in the garden lease program, and that's usually varies from 1 to 5 years, and then you can renew those. Thank you. 我哩那天还真的我的去了一天给我们绕了我那我好了了一天我的没有这种我来列的啊了一来列的tên như đâu họ luôn trongใจnó cứ cho con dùng thiên là một hay cho thì我绕món nó了了一天的绕nên là một我那我好như đó là ní thọ chế thì à rồi nó bị muốn tao giờ cái phát chuột như đó là nó thiên cứ là một hay cho lại thì bị luôn trongใจđó nếu mua cho á sinh nó mua rồi cho là mấy bé sinh là sau họ nó trên một liều cho cũng cho lồng lô tới giờ này nọ và liều té nhớ đâu nó thiên nào thì cũng quan tàu giả thiên rồi thì cái giờ cho nó cho họ là tàu cái giờ hồi thì có xã mới cho mua là tàu có xã cho rồi ở trên này mua là một thì qua cái phát cha đồ thì cho nên qua chỉ mua rau mua nó hậu nó là nên họ cũng mua phá đồ là cho là mấy biết sự là tàu ý dạng cầu thiên còn nó cứ chơi sau cái phá đồ hay thì có cho nên là do cho in gì nó họ có đôi dây cho nó nên họ chỉ bao chỉ bỏ thiên chỉ ba chỉ sáu thiên thì ở trong nó cứ do sau cái cho là mấy biết sự xuân thọ thiên là một hay cho cái giờ mua rau rồi để cho khai lia khai tê cho nó rồi cứ cho mua là của tàu thì dạng gạo thia vì thì mua rau mọi nhung thia rồi giờ thì cho rau em thì nhớ rõ tao phát chế từ thứ giờ nói gì mua đây cái lọ thia giờ rồi nọ thia cứ vậy cho họ kể thia cho hay thì đại lia tại nó rồi giờ thì bé luôn trong sai nào mua cho nên chứ là sau nào nó mua sau nên là ít dùng một đôi chỉ dùng là tàu thia nhớ rõ nên thia chỉ hay tôi chia nhiều quay ở tua sau lấy giờ thì tôi liều tê sẽ lấy tàu thì họ lấy giờ thì tôi ít gì ní có khoai ở đó rồi nó in mua sẽ cái phát triển cho nên sẽ đợi xuân thọ ở trong. Grace, I'm even put a smile on my face because I have my own little piece in my backyard that I plan the things that I need, for my family usage. How can people who are listening to us right now apply to lease a lot from the city? For whatever plant or whatever ingredients or vegetable that they want to plant in the community, or people who are market gardeners, how can they apply for it? Cho nên cái tiếng Anh ya tiền nung long ta xino na em sa chuẩn bị là mu sau ít hơn nhà mình mấy năm rồi ít lúc lá cái về cái lá những người đúng trong Minneapolis nó lấy yếu đi trả lại thì cho tông bê thì lấy thì mình chia tàu lấy thì sau tụ họ ăn mu tôi ít họ lấy chờ đồ lấy cho không nó không họ. Thank you. I love helping people get new gardens started. It's a little bit of a complicated process, but I'm always here to help. So the first step is to look at our map online of all available and also leased lots. You can find that link to the map on the city's website at minneapolismn.gov/garden lease, or you can just go to minneapolismn.com and then search, or .gov, excuse me, and in the search engine type in garden lease and it'll be one of those options. If you want to have a community garden where you're growing food for yourself and your families in a group, you need to find a sponsor organization, which we can help with.
But if you're applying as a market garden and want to sell the food that you grow, you need to have your business licensed to operate in Minnesota. After you find which lot you want to garden, or maybe a couple of options, you will fill out the garden request form. And you can find a link to that on the same webpage as the map. Once you submit that form, then we will look at your request and determine whether you are eligible based on things like how close you live to the lot and other factors like that. If you are approved, then you'll work with city staff to complete the lease application packet, which includes things like drawing out a map of what you want your garden to look like, submitting a check for the small fees, and more. But those are the basic steps, and we're happy to help you along in that process. Lina thia wa chao hai tna khana ku ko jong shia heng thia sa mo lu shia da po sa no pa ja la me pe seng o ya ti sa o li o te ya ho long don zai na thia on nei ne pi to ne mo chơ sa lia a nhớ nó hậu biết không website là tàu thiên nhớ nó hậu này bỏ là khó list là do tiền là đèn tới sau nhớ nó hậu luôn trong Minneapolis đa gov lo ấy căn tàu garden list nó sử dụng chữ nhớ nó hậu thiên chỉ tao lên tới thiên cái điều mù khi hai tiền mua li trà nhớ nó đó công tỏ thiên do thì có sai cho nó cho họ lo trong cái triển năng lo là do thì rồi nó chỉ có mù nhớ nó tỏ là những mua kho group lấy hơi từ lấy paper sponsor của liệu mà lia nhớ đồng tỏ thia ấy có cho nó lợi thia họ giờ chỉ có xã thì actually có xã thì cho rau mua thì giờ rồi nó là lợi cứ mua vấn đề cha nhớ đồng lúc sinh Minnesota nè mà vừa chỉ tao mua để lấy sen là một kia là lúa nhớ đồng nó trong nói giờ thì có xã uốn này chị còn đâu có dây có chỗ cho có thia chỉ tao lên tới thia nhớ đồng họ biết luôn trong Minneapolis nè như cái dùng một tí uốn đông tới trường bê salad rồi cho cái ở trong bê cho cái lia nào là cũng tao thia mình nhớ ra nó có chơi website hoặc cái dùng một chơi sau giờ kia cho chấm map tí dạng cầu thia này nhỏส่วนที่เที่ยจากการแต่เป็นตัวใจก็เด่นแต่ว่าก็ตัวสภาพนั่นเลยอย่าไปยังมัวจะมัวใช้เที่ยแต่อย่าว่าไปยังมัวจัวใช้จะน่ะก็เด่นแต่ว่าก็ตัวจุ่มเบสลาเนาะจะไปยังใช้เดี๋ยวใช้ก็ย้อนได้ลิจานบอกแต่ขอก็ย้อนได้ลิจานแต่รู้ได้เลี้ยว่าเลยว่าเต้นเดี๋ยวเลี้ยก็สามว่าเต้นแต่เที่ยนั้นตัวอย่าไปยังมัวสื่อสารสักขนาดเที่ยอย่าเดี๋ยวไปเปิดรงมัวก็เด่นแต่จุ่มเบเนาะเลยแล้วจะไปยังมัวจะขนาดจะมัวcho có thà thia cái tính cái này đúng không? Sao nào ôi cái này liên là án được thế sẽ cái cho ra chi thế giờ rồi nó cho tròn tới cái giờ sau cái để chế là do cái để tư chế và sợ một lần mua khó này tiền kỳ và cái sau khó án được thia là nó gì còn nó cứ giờ khó kỹ ba chuột thia. Grace is someone who is listening to us or out there and got the information and they don't have the capacity or they don't want to lease a lot. A vacant lot. How can they find a small plot in an existing community garden in the city that they can plant something? Giờ thì cho nên gì cái mình cho ta tổng lòng tại nó là giờ thì cho lên nó soi lỡ xa, lỡ họ chỉ mua bằng sự là giờ thì lỡ họ chỉ xa sau ít họ lần luôn trong Minneapolis nè, only lấy một thiên lý gia thế tàu ít họ nhiều mê đó là tàu cho và chờ và dành cho đó là mình biết sinh cho khổng nó khổng hồ lô với tham nhiều tên mình lấy em chỉ là thêm chỉ tàu không ạ? That is a great question. There are a lot of different resources available for people who want to join an existing community garden in their neighborhood, and that can be a great way to connect with people. So one option is going to the kawm, which stands for Community Gardening Listserv, which is an email list that reaches almost 1,300 people in the Twin Cities. And you can find a link to that on the city's website, which is minneapolismn.gov. And then type in community gardens. It'll be probably the third option, just titled community gardens, and the link to the Minnesota Community Gardening website is down at the bottom of the page on additional resources section, and that will have a link to the listserv where you can ask around who knows of gardens in your area. Another great way is to contact your neighborhood organization. If you don't know what your neighborhood organization is, you can type in City of Minneapolis neighborhood organizations into your internet browser search bar and find which
the contact information for your neighborhood organization. And they have a great understanding of the gardening often that is going on in their community. A final option is you can check in with your Minneapolis City Council office. If you don't know who your city council member is, you can go to the city's website and type in City Council into the search engine, or you can just call 311. And then from there, folks will be able to help you find a garden that's nearby and connect you with how to join that group. hay cho nó khó nói thia có cái một sáu cho rồi tiệt lúc chơi giòn đỡ thế chơi đến bụng mua khó mình cho có liều tê là cho nó rau nọ thì rồi nó thia nhớ rồi nó có một sáu cho nó là tiệt lúc chơi giòn lỡ đại liệt là tê nọ thì rồi nó là cứ tao thia với cái một sáu nó hồ là mua tiệt calm garden là giờ nhớ nó hồ nếu mua cho bị bữa trí cho lúc còn hồ là tiệt lúc chơi giòn là tao mua cho liệt cho rồi là mấy bé sừng là đó là tê nó tê hậu thì rồi nó thía chỉ tao nên tới thía có một số đó họ website là tao thía nhớ họ website tới nếu cứ giống mấy kho có được một số tao hay thì community garden tới con tàu đó họ là cứ chữ thía nào nấy nhỏ thì có một số họ là một nông lúa đó chi là cứ tao thía có một số đó là hay thì bữa mua ít kho lấy nhá có thứ có sẽ cho rau nó rau hậu thì rồi nó vậy cái lúc vào lúc chơi thía này nhỏ chỉ tao nên tới thía có một chuẩn cho chỉ là mấy bé sừng nhớ họ có lúc chơi cho kiaแล้วก็เตาเทียแล้วมันนั่นเตาอย่าสักกี่ป้าเนี่ยนกขนอเทียแล้วยาเตียก็แล้วมันก็ยาเตียก็มันเชื่อเลยเตียcity of Minneapolis เจ้าไว้เลยยาเตียrồi nó nói thì có một sốขนอจีก็ยันเตาเตียใช่ก็ยันตีเตาเล้งตื้อเนี่ยเราต่อนะนะอย่าจีกันเตาขนอจีชื่อเนี่ยเราหัวเทียมัน neighborhood organization แล้วเนี่ยก็รู้ใช่ย้อนเตาเทียวันเดียวมันเตาใหญ่กี่ป้าจีตาเล่นเตานั่นเนาะวิจารณ์เกย์ก็อย่าป้าเตาก็ยาเตียก็สาป้องจีนั่นเนาะก็มันเชื่อชัวแต่ก็website กันเตาให้เตียก็ตัว city council แล้วยาเตียตัวเจ้าเนี่ยเราก็รู้ใช่ย้อนแล้วก็ยาในจานในจีก็เขาหมุนนุ่งเจ้าเลยส่วนถ้าเลยเทียขณะกู้ใช้เจ้าเกย์แล้วก็วันยันเทียกับตัวได้เรียวันนี้เจก็không phải công chếเทียแล้วจีกันเลยแต่นั่นเนาะก็หันเตาตัวจะต้องหมู่เป๊ะตัวขณะนั้นเรากู้เราม้วนเตาใหญ่กี่ป้าอยู่จะก็เทียขณะกู้ยาที่ยาเกย์ยาป้าตัวก็เทีย Grace, if people listening, and like I was saying before, if people want to they got this place, they lease this vacant lot, or they got a small plot somewhere, but they don't have, they don't know the soils, or they don't have any compost. Where can they go get some soil and compost from in the city? Giờ thì cho nên chỉ cái tiếng trả lời họ sau đó họ lời là giờ thì nó mới không nhiều mê thì chỉ lấy chỉ mua cho và sinh của lấy cho không nó còn họ nữa thế là cho chi nè là một $3 cho lấy cho không nó còn họ lấy một chiếc họ luôn trong cũng mua cho nó $4 cho nên chỉ cái tiếng trả của từ là cho họ nhẹ cho là một cho không nó còn họ thêm. Thank you. So one great option is the city's community garden compost program. So if you go to the city's website once again and search for garden compost, you can find more information. And through that program, you can get free and low-cost compost for qualifying community gardens. And you just send in a brief application and they'll be able to connect you to that. And there is still availability for that. In addition, there are a lot of garden center stores around the area that you can also purchase smaller quantities of soil or compost or both for your gardens. So a few options. Office họ kể phải chuyện nhá nó khó nói thì hay cho nó chả lo rồi hết giờ chi đỡ với cái saoต้องการที่อยากจะนอนเที่ยก็ละมูเชิญเนี่ยเราหอบไปคาเซรีรูปเว็บไซต์ละเตาเที่ยเนี่ยเราหอบเจก็เชิญเดีย garden compost นะย่อแล้วอยากหอบเจในกุ้งมวยจะชียุจะเด้อเที่ยแล้วที่ชีก็อยากตัวเทหังกีเมที่อยากจะนอนเที่ยก็ต้องการยังแต่ก็ซาต้องการที่อยากจะนอนนั่นหรอก็ไว้เดินเตอจิ๋วซาลาตัวเป๊ะมันนี่แช่กันนอนเที่ยป้าก็จะขอนอนเที่ยจิตาเล่นเตอนั่นหรอก็มัวที่แกคืนเนี่ยนั่นเด้ออินที่ก็เที่ยเราก็mua thế rồi thì chỉ có tất cả những đó thì mua nên thấu vậy kỹ ba chuyện cho nên sẽ đợi thì. Grace, one of the things that people when we plan back in Laos or Thailand or wherever it is, we usually plan near near water, so you have access to water to help your plant or what your garden grow. In the city,
there is no pond that, or I wouldn't say there's no pond, but people are how can people get water to help with their garden in the city, in the middle of the city? Do you go to the neighbor's house and knock on their door and ask for their water from the house, or how does that work? Giờ ta đông là mình được biết cho nên mà giờ thì có một cho ít là giờ thì từ liều tây thì là ít họ như và mày cho cũng nó nữa cái chủ cho nhau gì cũng một đây là một bài dư đều dù cho không để mà mình thì lo tàu nhau họ luôn trong Minneapolis nóนึchỉ thấy họ thì dùng một đây nó tàu khó này đi hay sao cho đây là một ba đều dù họ chờ và dù cho cũng nó còn hồng này bây họ một đây trong đi trả lo đi cho neighbor bên nhau gì bên một họ lại đây bỏ lại giờ thì bên họ một đây thì trả cho một ba đâu bên cho chờ bên cho cũng nó còn hồng này. Thank you. Yes, water is definitely not necessarily a barrier, but an important thing when you're growing in the city, especially it gets pretty hot here. So as you mentioned, one of the best ways is actually to talk to the neighbor of where you're gardening. It is a great way to meet the people next door and build relationships. And often folks have good luck asking if they can hook up a hose and kind of make a deal where they can use the water from the neighboring property to water the garden that you're growing. If that doesn't work for some reason and you have a fire hydrant nearby, that is another option. And you can apply for something called the Community Garden Water Permit. There is a $50 fee to apply and a $100 deposit, but that $100 deposit covers the cost of the water that you'll be using through the season. And if you don't use $100 worth of water, you'll be refunded the amount that's different. If you want to learn more information, you can go to the City of Minneapolis Community Gardens webpage, and there's information about hydrant water permits for gardens at the top of that page. There are, of course, also creative solutions, like you could do a rainwater collection barrel or other things like that, but those are connecting to your neighbor or connecting to a fire hydrant are two of the most consistent ways that you can get water for your garden. Lina thia wo chao có lo luôn có dễ khó lo luôn chỉnh chỉnh hàng thia và ta cái tiếp tục hay cho là wo hay cho rồi tia cho nên cho nên người nhớ point thi nó có đại lý là nó này giờ do cái mà cho họ kỹ nó có dễ cho họ kỹ trong thia ở cái một khó đó nó wo từ nên wo là nhớ luôn đó dây nó có là khó có thia giờ có một khó là lúc ở trong nông là tàu đó là sáng là xí thả đi dễ cho họ kỹ trong cho có là một bao cho hay tia từ nên nhớ là có dây con từ gia đình tư thia cô đó này thả thế xe mua cái sĩ cho bao nhiêu rồng cho lại thế xe là của cả cái tàu đen là lúc trẻ lấy như cái đại liên đã ăn là có tàu thía lấy cho tiền nếu họ là một sĩ thả thế xe hậu đồng ngày thứ còn nó cứ dây cho họ kể là chỉ lên tới nó là nhớ đâu đó cái đại liên đã ăn nó thế xe là cũng mua ilu ai fire hydrant này giờ ilu poly lia nữa một đây này giờ là sĩ họ lu dây cho là lấy thì luôn trong đó là sĩ thầu thưa là tông cả đây này giờ chỉ là cho nó còn đỡ thía nhớ rồi biết luôn trong nào mà pin mua chân đỡ thía giỏi giờ thì có xã tông cả là giờ thì xã sĩ đây là nó cái chơi là mua đỡ nó gì có cho giờ tôi chuẩn bị là giờ thì mùa thổi đầy bị mi xứ để bị mi nó mà giờ chỉ cho lại giờ cây chán họ ít vừa là thì giờ khỏi nhiều có cho chơi đồ đó giờ thì có sĩ để cho ít vừa nữa nó là sĩ thì giờ chỉ cho nó là cho cho nhiều người ta cả ở thầu có sao cũng lòng ta là gì là mà đi trọ có cho nhớ sừng từ chắc là cho con là tàu thia giờ chỉ tao lên tới thia có một số là nó website là lúc city Minneapolis Community Garden là tàu thia nhớ nó tàu là muốn tàu dài kỳ ba nhớ nó tới thia cũng ý giờ ôi giờ thia giờ chỉ tao luôn là chỉ rong giờ chỉ thông là một chiêu giờ đây na cho là một chỉ cho cái này liên đã tao lấy cái này tên đó là của tàu ý dạng gạo thia giờ cho nó có hơi cho ok cho con thia hay cho nó khỏi chỉ đây là yêu cái tên công tên lòng. Grace, one of the things that people use as fertilizer to help their garden grow are like things like the extraction from burning branches, leaves, organic fertilizer like chicken leftover, old beehives. We bury those into the dirt, and it becomes really good organic fertilizer. In the city of Minneapolis, can people
have chickens in their backyard and have bees in their backyard? Can they burn small branches that could help, and they remove that and put it in their little garden or take that to their garden? Are people required to have permits for things like chickens and bees that produce beehives that they use? Are these some of the things that the city allow them to have without or with a permit in the city? Ý hay cho mùa cho chỉ là mùa ba cho dù lưu như thành như chơi mày dù cho con lòng nọ nè giờ cho chỉ giờ thì để bé ý cho anh mà bé sĩ để cho ông cái này đi giờ thì của cái là của lô là một giờ thì một tên như và khâu cho là lỡ ấy sĩ cho nó lô là giờ cho nhiều chế và bị nhỏ ấy là chỉ nhỏ là giờ muốn cho là lỡ cho một phần đâu cho cho nên và chỉ rong đâu dù cho我恐到恐后我个叫诶去操作错中呢，我连着另一个人从 Minneapolis 呢，楼有离开了的 backyard 咯，但都有开发知道咯，有 bees 咯，那天那楼的喏，我这空的诶，那么讲到我去了不到天，我里也有我领导，他有么叫东比咯，但开了龙巴领导，我一叫去领导，老婆就主到做几做在了的喏，主 permit 了，那天我到了这里家。That is a great question. I agree. Chicken manure and bees are a great resource for your gardens and really help your plants grow. So yes, you can have chickens and yes, you can have bees in Minneapolis. Both do require permits. So chickens are allowed but require a permit from Minneapolis Animal Care and Control. The permit price depends on how many chickens you have. It can start at $30 for 1 to 6 chickens to $80 for 16 to 30 chickens. And then you also need a special permit for roosters. And as part of that permit, you're also required to notify all property owners who are adjacent to where you're keeping the chickens. And if you have more than 6 chickens, you need written consent from at least 80% of your neighbors that live within 100 feet of the property. And those permits are renewed annually, but first time you do it, the easier it gets. And then bees are also allowed and going to require a permit as well from Minneapolis Animal Care and Control. That permit costs $105, but only one time. You don't pay annually. And you also need to provide notice to the people who live nearby and then complete a honeybee course that's been approved to show that you have received training in how to care for the hives. And those permits are renewed annually, but as I said, the cost is only once. So both are allowed and both require a permit, but great things to have in your backyard or wherever you have them. Lina thia kalau lu nong ko yai la lu jeng jeng hang thia hay cho nó còn nó thia hay cho nó tia của cái lo tí giờ rồi nó lấy cho tiền mũ tí giờ rồi nó là mũ ba cho có đại liên đã thia nhỏ lấy cho có đại tên do cớ cái là tàu lấy cho thì yêu mũ là tàu thia tí giờ rồi nó nếu tông cái đại bị mi đó nhỏ nhỏ bị lông trong nó dưới thì cái giờ một số cái đèn đại bị mi nó chỉ cho cái giờ chúng ta mua đồ tờ là cái thơ rồi lúc không cả của chưa trái vừa cho nó của tết chết su nhỏ là hồi thì animal control nhá bị lông trong nó thia tung khi một số đại bị mi nó để chỉ thì cho tôi cái cho bé cho rồi lá lấy cho có một cái trâu lấy cho bé cho tôi cái trâu sổ lỡ này chỉ cho gì cho rồi là cái chữ sáng do thì có mỗi thứ lọc cái nào mà lý do ý để bị mi trả lời thia cái giờ tôi một thoi ý để bị mi rồi từ lọc cái nó thia do cái trọng hay thì do có yêu cái lời nhá rồi tôi có không nó cái yêu chỉ tôi thì tôi kể cho trái tao kể cho trai lần đầu của chẳng nên nhớ ít phân chi nữa có thia gì cho phình buồn tới của cái yêu tôi kể cho trai lần đầu nữa chuyên sinh cha cho nên của nhớ lần đầu ít của có chuẩn tới có phải theo của có yêu nữa thia là nó nhỏ chỉ còn nó chỉ cóจะช่วยชงก็อยู่จะเราหมูสักผ้าก็ได้แต่เป็นมีเนาะจะช่วยชงเราหมูอยู่ไกลนะนะอย่าส่วนสีเทียเราหมูได้แต่เป็นมีเจ้าเราหมูเตียอยู่หมูเนี่ยเราแต่ก็ขายเชิญเลยเทียตรงก็เยอะอีปัวเทียชี้ด่วนจะเกี่ยวกับหมูทอได้แต่เป็นมีเราก็เนี่ยเราแต่ที่โรงการแต่ก็ว่าก็หมูทอได้แต่เป็นมีอยู่ไกลที่ซื้อnhư là tận tự chỉ không tung cái ít bữa thiết trí đồ nào mà chỉ có thể ý rau xứ để chỉ để tự bên mi mà có gì chỉ tao là mua thì cho xong có gì chỉ tao là mua chịu đùa này nãy giờ để chỉ tung cái nào mà có cho thể ý rau xứ họ
chỉ ta lên tới thiên nhớ rồi là nó chỉ có tông cái đến tới chính tưởng trâu cho là mấy cái sừng của nhớ đâu tổ lúc gì xong tới là tiền nhớ đâu đó công áo con yêu tới thiên này à chỉ ta lên tới thiên nhá có họ sẽ yêu mù nó nói có chỉ tao một cờ đấy không thì sao sẽ kêu yêu mù thiên thì ở rồi nó ai thầu tới có cờ tiền rồi nó chỉ là yêu muốn đến tới cho con hay thì các cờ tiền lại nè nó ai cái cho nó cứ cho thì giờ ôi rong ôi có mua nhớ đâu đó có đẩy liệt à đây lấy cái đẩy tê thiên. Thank you so much, Grace, for coming on Hmong Radio WIXK. Thank you for all of the work that you are doing to help our people in the cities, all people, all residents, to gain access to community gardens in the city. Great work and greatly appreciate for your time. Looking forward to continue working with you. And if people do approach you and they do not have the language skills, feel free to also utilize me at NCR Neighborhood and Community Relations Department to support you. So thank you for taking time off your busy schedule to be a part of our show today. And thank you so much again. Thank you to Naomi too for always been so superb on the radio show. What y'all do more Naomi here? Grace ne aling on ni to the show. What y'all think Grace wa ka cha holy ba ni ji cái tin cha sẽ được một chờ một ít công nhân là mình mấy cho là một cho công cho lồng nọ cho lồng trong Minneapolis tiếng. What y'all ne aling cái gì cái xin chỉ đồn lưỡi này rồi. Thank you for having me. It was great to talk about community gardens and happy to come back anytime. Have a great day. Thank you. Thank you. Appreciate it. Thế thì cái tên cha để chỉ thảo luận trong Grace tàu homegrown Minneapolis thì là sau này nó cũng có biết là lúc chặt tàu有找到那叫nhiều gì tàu那条tàu nó 的是比较多一边弄一张高也说弄的 WIXK 一直就送 radio 但被马达个老师 G 那时候就那差点嘛我对到底边。Nóng của hai họ chơi cũng chỉ sát bỏ có nhớ đó lên tàu có là sẽ thôi ở chỉ bao của hai họ chơi họ chỉ muốn có nhớ nơi cuối xa cứ lưu xuyên gió có lý chỉ gió chỉ chế lòng Oh God, I think I just said she's having thank you, oh God. I think I just come on, God. Wow. Oh, hi, Archer, cozinhamos juntos, veíamos de los cuyo chile de go. Oh, hi, Archer, I think we're going to it's all she did. So what you know, oh God, what you go, she's so much. Oh God, they will catch you go. Come on.
Như sẽ có tên là cho mọi thứ chùa có program này WIXK ít cho sun sau đó chùa thì là phát triển theo luôn trong Minneapolis có program cùng ở cái khu ở của luôn trong Minneapolis và ta biết tham mình chỉ cho cái ở ít tham nhiều tế mình nhau luôn trong Minneapolis ở có sau đó thà là đợi luôn trong Minneapolis thì giờ có họ chỉ một bên sau là giờ thì con chỉ tàu ở đây có sáu ấy khó nhau và chờ có sáu tối khó chờ là cho cũng cho lòng nọ rồiอยู่khu nó có những muốn chơi lịch giả Grace nhớ là hậu homegrown Minneapolis như tôi sẽ kể nhớ là hậu cho cái là một chế ban chế rồi là mấy cái sinh với khó như than như tế mình rồiอยู่xí rồiอยู่khu giờ thì này chụp bao giờ thế này sắp bao giờ này chụp bao luôn kỹ là nên tàu được PEE là tàu này thì này sẵn rồi ít mong thà hay cho community gardening là giờ thì hay cho cái với tham gia tế nó là giờ này chụp bao luôn Mikali này hồ đồ của tôi sẽ thông được là tàu tôi sẽ thông giờ trâu IOPO xa IE xuống trâu IOPO xa IE xuống để mà mua cho luôn nó sang một trâu homegrown Minneapolis là giờ thì nó có thảm mình chỉ thì yếu của ít khó nhựa mình cho là với tham gia tế mình nhau luôn trong Minneapolis nó có những chỉ ba chuột nhau là có thể cho lưu chat tờ luôn trong Minneapolis kia đâu này chỉ có thể làm cha hay tiếng nhau luôn trong Minneapolis cho thâu cho hậu luôn trong tàu là mù dự kia ít cho dài hữu racial equity framework là giờ ít khó dài là giờ ít lúc chú ý là mù ba tờ thiệt có nhau hậu luôn trong Minneapolis nó nếu mua kế và của xí lúa thiệt kế là mù ba tàu kế ba chuột làm tận nọ chứ có nếu hòm tàu ý à tàu thực sự hay nên nhau rồi luôn trong Minneapolis nó tại địa coi do mua tao đợi nhau lúc thì chỉ mua là chủ là chủ cái tụ bị sành nhau luôn trong Minneapolis để có mua vào của xí lúa là một xí nó chứ thế cái ba đồ nhiều gì cái tên trà nhau đó họ luôn trong Minneapolis luôn trong Minneapolis lúc họ pia lúc rảnh mua đó lúc này là do tận đây do còn luôn trong là do họ chờ我只做跑西的那没被成样，可能有一个就或者了用，到做错的那没被成的事，也可能偏到那点，new framework 到 racial equity 了有点个，要么把我西路要好路中 Minneapolis 那了么把脚的，这给有目前那些好有扎车有目，要给有到十六时那了一个，你这个的能扎莫分脚一样个例子错，还能要到路中 Minneapolis。luôn trong Minneapolis cho thuê cho những bỏ tàu thì giá tạ thôi là chỉ mua vào hồ xí lúa, nếu mua kế cho nhọn tàu giả hoặc cho nên chỉ cho luôn kít chỉ bao lùm cả là giờ phải mua xì nữa, nếu chỉ tàu phần chuột ý dạng của lịch lửa cho nên nhau luôn trong Minneapolis, để luôn trong Minneapolis thì là mua lúc chú ý hay cho racial equity nó xí họ nó cho là mua có bé mua kế xí nắp thử nhau đó luôn trong Minneapolis kế xí cho hay cho kế chỉ nó chỉ hậu có một cái phong dư có một cái cho của họ lựa cái khi một cái và của xí lúa đầu cho cho hải năng chỉ hải năng đâu một trò hải năng triển khai một xí lọt cái sự một phần chuột ý dạng rồi họ nói giờ luôn trong Minneapolis họ racial equity framework là giờ lúc họ pia là một ba là mấy bên sản có mua và của xí lúa nhà rồi luôn trong Minneapolis tóm tên nó yếu là mua hay thì của lý xong áp hàng nên có bên này cho kế yếu một thơ có và hồ xí luôn nó hồng một tàu đây một lý trả lời nhớ tàu trợ lý đầy transportation action plan là do đầy quan tới là mua sầu chê hay thì yếu câu chùa ba thơ có luôn trong Minneapolis nó vào hồ xí luôn hay cho kế và trả chê mù lò kế và kế một trò sẽ đời họ tàu mù chua hải này nhớ luôn trong Minneapolis cả sao mù họ tự là mù dùng gì sao trả chế là dùng gì sao chạy lút thi là dùng gì sao mù cái tàu là phải dùng gì cho sẽ đời nó yêu xí lý giả để theo là xong nó chỉ yêu bí mua cho nó cho là một kia cho họ cho thằng chữ nhớ họ luôn trong Minneapolis nó để cầm ba một trò xong ốp hành của bao để kia lên cái đó này cho nhiều gì để nhớ luôn trong Minneapolis này ta họ luôn trong Minneapolis lúc Bailey nó chua xong thì lúc Bailey xong nó luôn trong Minneapolis cho thằng cho thia cho nó chỉ sẽ đời là một hở
lì thì bé là lúc bé lì nó của March nó là do sở chế cho bọn nia lúc mang mỏ nhớ cho họ cân cứng tại lúc trong Minneapolis thì thông lời thế về hụ của March as Women's History Month thì họ nói giờ ilu và lì chỉnh tranh hay là bên mình cho chiến trị thiết khua cho chiến trị thiết khua cho bọn nia theo cho đầu và bên lúc trong Minneapolis thì nhớ cho chùa họ theo cái gì lúc trong Minneapolis tổng mấy đại resolution là một hậu cho bọn nia nhớ cho họ history là cái căn cứ tại của mình nhớ lúc bé lì là giờ lúc lì cho bọn nia cho cái cho nó cho ủa cái ba chùa trầu lúc trong Minneapolis nó lo ho chúng ta lên đầu tiên chúng ta khi đó này thì lúc trong Minneapolis bỏ đầu tiên lúc bé lì nó là một khu thiên cho thiết sau cho bọn nia lúc mang mỏ cho căn cứ đến tế niên tàu xong đồ lò là gia ta đồ lò thiên lúc năng lực gia tự bị xuôi là một sáng cả International Women's Day họ nói thì là một sáng cả cho bọn nhất thông luận tiết tế nó thì lúc lì nó do lúc lì hậu cho bọn nhỉ là họ phía thì biết họ phía là một sự sau cho bọn nhỉ nó do embrace equity do họ là một dự thiên cho thiên là một sau cho kỳ vào của sự luôn nhớ cho họ lúc bây liền tụ nó thiên này cho nhiều gì biết trồng không sao đâu họ nói họ chính sắp rồi tới bây lúc mình mọt lòn tới bây giờ bọn nhỉ và sau cả thiên thực cho dùng tới bây hay năng mong thiên tới cho hay năng thiên chỉ hay cho và cái mô xì cho cái tí đau là ý hàng của chúng ta khi lên cho trên cho nhiều cho tự nhiên tiền lúc bây liền tụ nó với lúc bây liều bây là một khoản cho hậu cho bây giờ bọn nhỉ nhớ thông luận cái tên nó giờ ilu sĩ hậu trong chốc lại chúng ta lên đó từ sở chế lúc trong Minneapolis là từ chuyên trong Mayor Fry như tao cho tới hay tiền public housing là giờ cái ba chùa là mình bị sẵn hay cho có mua chờ nhỏ chờ bự mua vật trị nhỏ giờ ít họ chỉnh chân chốc lạiวันนี้到了冇係咗係點，你若租就退咗係咗，幾班鐵話制度啦，未必成錯，呀係能貼出錯學能，嗰時到nhau到mua vào mua chế nhau到lúc trong Minneapolis thiết có lúc xuân đàn trọ một trâu thật chờ bên nhau nó thiết liệu họ chờ thiết có cái của mua vào chế là public housing bù cho cho nên cho nhỉ có tàu sẽ được tàu nhau ý dạng có lý cho linh số tụ và mình mua họ lựa chọn là giờ tiền họ mua vào một chế từ mua vào một chế nhau là họ nói vậy còn là một sau có lúc trong Minneapolis mình mua và chế độ bù đồ cho hai nên nhau đó họ lúc trong Minneapolis thì lên đó nên cho nhiều gì giờ ít họ dùng chấp lời là một ba chuột cho nên cho nhị chỉ mua và một chế nhau chỉ ta lên đó thì đó nên cho nhiều gì hay tiền nhau lúc trong Minneapolis nếu giờ ba mươi nó là những trường báo tàu mang hay tiền lúc trong Minneapolis cho và chế bù đồ là mình phải sinh nhau trường chỉ tàu dùng tàu đi lúc trong cho thấy cho kiến trở nên lúc trên nhiều lần thì ba xuân gì có mua và chế nhau đồ bị sản xuất lên số tụ nhau đồ lúc trong Minneapolis chúng ta lên đó hai lu hậu lúc trong Minneapolis solid waste recycling department là do hậu lúc trong Minneapolis phải chờ qua hậu lựa cho solid waste recycling hai đôi nghĩa chỉ có tên là trả hay gì còn nếu xuân này cho miêu bán chuyện đấy tận tên nó là tên bài để ít xe thứ tàu là dùng một đống tàu nhau đó họ nên nó miêu bán xài cho kia rồi tiềnวันนี้จะคงวันนี้chỉ lại nên giống một bỏ trên nàyอย่าtừ một bỏ đầu thông khí nhẹ loอย่าtừ một bỏ đầu lúc thông khí nhẹ là giờ lúc thông qua lại cho đã một cho một rư thì cho một nhỏ thì cho một rư chết chơi đã cho là sĩ đùa để thì lì ba tàu đầu lúc trong Minneapolis có bây giờ không bỏ chơi chỉ xong tàu thì cho không chỉnh trong sĩ lo còn nếu cho đã lại thì lì mua cho nhung đã cho một sĩ đã cho lo cho một nhỏ thì đã cho một là sĩ đùa đầu hậu bé lúc trong Minneapolis nó họ cứ sao thọ khi đó này từ hậu lúc trong Minneapolis thì lúc trong Minneapolis cái nó chữ hậu Minneapolis tàu cho từ thì beta toàn tiền cho tiến hành nhau hậu lúc trong Minneapolis là một sầu cho hậu lúc trong Minneapolis lúc Community Commission on Police Oversight là do ý ba bên năng một cầu trí làng quần nó chữ nhau lúc trong Minneapolis nó sát chú cầu mua thì giờ chú cầu mua cho là một dầu của ý ba bên là một tờ trí
chỉ hai năng từ chỉ nhóc họ từ là một tờ chữ gì nhóc họ luôn trong Minneapolis chỉ để có nhóc chỉ cổ từ là một tờ chữ gì là một số thì ô lý cho lù là do cái phong tờ là mấy bê sành là do thì lù lăng để tụ phong thì tôi chẳng xử nó và chính chân chẳng tàu họ chỉ dùng nó cho lù phong tờ có ba bên hàng tàu nó tàu là muốn chùa chùa sai chùa thì cho là một chùa thì bom有mua college chỉ college thì有mua sòng phun phong là chả em như bom một trời lịch cho chạy nó giờ họ nói thì giờ y lưu trình chẳng hạn cho thời cho nhau họ nói sát trú cả tàu lưu ba bên này là một rộng rồi nó nếu mua cầu chi lăng pe cầu pe lăng mà yo lòng được cầu pe to council member nhau đầu luôn trong Minneapolis này ít tu yo appoint ít tu họ tu nếu mua auto là point lòng đời và họ trong người không cần thì chỉ cho nó cho sẽ được cho application tua trong đó tua thì cú xã giàu đó cho họ lưu police community commission on police oversight thì này dùng một cái nhung là một rộng và ít cho này là một sai sửa cái và là mấy bên tàu chỉ tàu xe tôi chẳng sự và chính nhân chẳng trở lại lời cho lùa thì chính nhân chẳng họ nói vậy họ chính chẳng hàng này cả như cái tên là trả lời nhận đến này sắp bóng gì là đến này phụ một PEE là tàu này thì cú xã tàu đông tới application này của cho một cái whole community commission on police oversight là tàu dân nên chỉ bảo luôn chỉ để nên hỗ trợ của là tàu này từ sau này tàu IOP ở nhà ở gì bây giờ tàu IOP ở nhà ở gì bây giờ hot deadline là dân hút cơ để các trong bên tàu cho application này yêu bông là một tàu lúc bé lì tiền năng够也贴lên tới này cho nhiều gì nếu mua học website thì còn there do www.minneapolismn.gov /government/boards and commissions current opening. Giờ thì nếu chỉ bảo nằm đâu của hai nó chỗ hỗ trợ gì, nếu chỉ bảo thì nếu hỗ trợ sát thông từ của châu IOP ở nhà ở gì bây giờ, chỉ có chỉ cho lưu an kỹ là chưa là nhà có rồi đó họ biết mình chỉ có muốn hình cho là một sai đủ đó có lúc xí hận cái là một rồi không cũng có sống thế là một tờ chú ý cho họ và cho phong dư sở định và này là rồi tí lúc community commission on police oversight. Lúc đấy hùa Michael ya sinh ra ở hậu lì nhà luôn trong Minneapolis phải chờ ở hậu lì của neighborhood community relations department. Của sở chế bây giờ mong lo ya là khám mình theo cả nhà họ của lúc department là ya lúc chờ ở hậu lì. Họ nói ya WIXK chỉ cho sự học program làm để cái phong dương cho luôn trong Minneapolis của luôn trong Minneapolis. Ý lúc lì từ của một ở giàu tôi cho số của chỗ nó tôi thả cho cái và charter họ luôn trong Minneapolis tiếp cho cái ba chỗ làm từ nó chữ họ luôn trong Minneapolis một chỗ làm mấy bê sạch ra. Thọ cái sự chỉ cái nó khá là rộng sinh trí đồ liệu như là giàu nên sẽ là nó khá là rộng sinh trí đồ như sẽ là nó hôn chia tổ trung nhau ta chỉ nè có cụ giờ niệm gì có con giờ con dừng chết chỉ nèวันนอชิลูเขาชิเกลูปืนอีตูรอลูตุนดาลูตุยาวโอ้ลูเนยกาเสียลูรู้เสียให้เดียกูอย่ามองตายมองเราจ้วงเรากูที่เจ้าผู้เจตามอแล้วกูเจยอสุดาสุดยาว่ากูคงรออีกอย่างที่รู้จีดีของลุนเองซ้อที่ตีนนังจ่าไปตอนจะหาลุนเองปวดชัวทุกเกียรติทุกเกียรติหาcho phụ tỏ ca của châu pha tỏ lo và phó sẽ chia bao sẽ thua là đen thua thay thế ô luôn nơi nhau bạn đi là giấy rồi sẽ hơi tiếc của nhà mô tại bỏ rồi chúa lòng của chị cháu
bự trên ta mò là bự trên nhỏ suốt